Sao tiếng đi. Lại đi, cô quay đi, cô quay đi. Đập không ra tiếng. Bởi vì mình đập mày đập mày sợ người ta kể đau à? Giữ nguyên này, giữ nguyên này. Giữ. Thì nhiên nhé. Được rồi, ra đấu xuống. Ok chưa? Ok chưa? Ok. Nhanh nhanh. 3, 2, 3. xin 3 thích 1 mạnh. Chuẩn bị. Xin 1 thích 2 Goa bắn lịch. C2 thích 3. Xin 1 thích 2 Gona. Như vậy. Cảm nghĩ của cô về lần chủ nhiệm lớp lần này của mình. Nói chung là hơn phải đến 20 năm trong nghề rồi thì cũng chủ nhiệm rất là nhiều khóa. Những khóa trước thì hay chủ nhiệm lớp khối C, lớp văn ấy. Thì năm đấy là thầy Hoa hiệu trưởng là cũng định phân công cho cô là lớp 12A5 là lớp văn. Thế về sau thì cô cũng không muốn là chủ nhiệm một cái lớp theo thế và thầy phân công chủ nhiệm lớp hẳn một lớp khối A là lớp lý. Mới đầu cũng lo lắm, bảo trước rồi chủ nhiệm lớp cơ bản trên lớp lý này thì không biết là sẽ trèo trống như nào. Thì thầy bảo thôi cứ chủ nhiệm cho thầy. Nếu mà được quay lại bất cứ thời điểm nào thì có lẽ là tớ sẽ chọn quay lại từ đầu những năm lớp 10, bởi vì tất cả mọi kỷ niệm dù là xấu hay đẹp thì tớ đều rất là quý trọng nó và thực sự muốn bắt đầu lại từ đầu, reset lại tất cả và bắt đầu như những học sinh lớp 10 đầu tiên vào và nhận lớp và quen các bạn. Thực sự rất là vui cái khoảng thời gian đấy. Rồi qua thời gian gắn kết với các bạn, mình được học hỏi nhiều hơn, nhiều bài học hơn và hiểu được nhiều thứ hơn, gặp nhiều bạn bè hơn, bạn bè tốt. Và thực sự là qua thời gian gắn kết thì tình bạn của chúng mình mới có thể phát triển. Và chắc là quay lại từ đầu những năm lớp 10 luôn. Kỷ niệm mà đáng nhớ về lớp mình, kỷ niệm gì? 3 năm biết bao nhiêu là kỷ niệm. Có lẽ là tôi vẫn nhớ nhất là cái buổi nhận lớp, cái buổi đầu tiên được gặp các bạn. Cái buổi đấy các bạn đã giới thiệu làm quen với nhau rất là vui. Và ấn tượng nhất là Minh Trang, người giới thiệu đầu tiên. Hỏi ra thì mới biết là một tuyển văn trong lớp lý. Thế còn kỷ niệm 3 năm thì nhiều lắm, không thể kể hết được. Có lẽ là để trong lòng. Khoảng thời gian tôi muốn quay trở lại nhất trong thời gian cấp 3 là lúc mới vào lớp 5, lớp 10. Lúc mới gặp mọi người với cô. Ban đầu tôi rất bỡ ngỡ, nhưng rồi sau đó tớ rất tự tin hơn một chút. Nhưng mà xét cho cùng thì năm đấy tớ cũng không được thân thiết với ai lắm. Nên tớ muốn quay lại thời điểm đó nhất để làm thân mọi người. Lớp mình thì ở tận trên tầng 4 rất là cao, đi qua một cái con dốc huyền thoại rồi rất nhiều nhịp cầu thang, nên là cô vẫn đùa là thiên đường ở trên cao. Và cái buổi đầu tiên thì hướng tới một cái khẩu hiệu mà các anh chị đã để lại cho chúng ta là lớp lý không giỏi hơi phí. Sau 3 năm thì các bạn đã tạo nên một cái khẩu hiệu mới của A2 là lớp lý không ăn hơi phí. Nếu mà muốn được trở lại một đoạn thời gian của cấp 3 thì tôi nghĩ đó sẽ là
kỳ 2 của lớp 12. Tại vì khi đấy tất cả những cái công việc của đoàn của lớp không phải làm gì nhiều và cũng không phải học gì hết cả. Nên là tớ nghĩ đây là khoảng thời gian được chơi nhiều nhất trong suốt quãng thời gian cấp 3. Mà được quay trở lại cấp 3 thì tớ muốn quay trở lại khoảng thời gian lớp 12, bởi vì lúc đấy là tớ nghĩ là chúng ta đã có đủ thời gian bên nhau và có những kỷ niệm để chúng ta có thể trân trọng khoảng thời gian đó, như cùng với cô này, cùng với các bạn mới và kể cả các bạn cũ nữa. Và tớ cũng muốn khi mà quay trở lại lớp 12 thì chúng ta sẽ được tổ chức cắm trại cùng nhau. Tớ nghĩ là rất là vui. Nếu được quay lại thời gian cấp 3 thì muốn quay lại khoảng thời gian mới đầu vào lớp 10. Bởi vì khoảng thời gian đấy là nhóm lớp rất là sôi nổi. Còn về sau thì nhóm lớp đấy, nhắn tin đấy, xong mọi người toàn xin thôi. Một trong những kỷ niệm đáng nhớ nhất thì mình nghĩ đó là những lần liên hoan văn nghệ hoặc là những cái lần cuối năm mà thu sổ đoàn. Minh Trang thì lúc nào cũng rất là cẩn thận trong những cái hoạt động của lớp, những cái buổi ngoại khóa. Mặc dù mình rất yêu các bạn nhưng mà các bạn không thể nào mà nộp sổ đoàn cho mình đúng thời hạn được và cũng không thể nào tham gia văn nghệ theo đề nghị của mình. Mặc dù mình đã yêu cầu các bạn ơi các bạn tham gia văn nghệ đi, nhưng không một ai tham gia cả. Trời ơi. Nhưng mặc dù vậy, mặc dù các bạn là mình rất là phiền lòng, nhưng mình vẫn rất là yêu các bạn. Nên mình nghĩ đó là những cái kỷ niệm đáng nhớ nhất. Còn để nói về một số kỷ niệm đáng nhớ nhất của tớ đối với thời học sinh thì tớ nghĩ là không thể quên được những lần bị thầy Sơn mắng lúc kiểm tra bài này, và cũng có khá là nhiều kỷ niệm với các bạn. Mặc dù không được đi chơi các nơi nhưng mà vẫn tổ chức các bữa ăn liên hoan tại nhà bạn Lâm chẳng hạn. Tôi nghĩ rất là vui. Tớ nhớ nhất có lẽ là hôm cuối năm chúng ta tự tổ chức. Do tình hình dịch bệnh rất là phức tạp mà, nên là chúng ta đã cùng nhau cố gắng để thu xếp và cùng nhau ăn một bữa cơm thân mật tại nhà bạn Lâm, hát karaoke các kiểu các thứ. Tớ thấy rất là vui và bạn mày phải uống tới nửa đi đi.
ơi ăn ca phải sắp sắp này ca phải sắp lời đường mình qua xây xa. Thì sau 3 năm thì cũng cảm thấy là có những cái rất là mới mẻ so với những cái khóa trước. Các bạn nam thì nhiều, cũng nghịch ngợm, cũng hiếu động và cũng rất là thân thiện ở cái chỗ mà các bạn không có sống nội tâm suy nghĩ sâu xa nhiều, nên là có khi là cứ quát mắng nhau xong rồi lại vui vẻ ngay được. Đấy là có lẽ là cái mà cảm thấy là dễ chịu nhất khi mà chủ nhiệm lớp lý. Tự nhiên sống rất là đơn giản. Về kỷ niệm đáng giá nhất bên lớp với tớ là kỷ niệm đi chơi hè năm lớp 11. Khoảng thời gian tớ nhớ nhất trong năm học cấp 3 là thời gian đi chơi với lớp. Đó thời gian tớ rất vui vì có nhiều kỷ niệm giao lưu với các bạn, cũng tạo nhiều kỷ niệm. Lúc đấy thì cả lớp tuy rằng không được đông đủ nhưng mà cũng có với nhau nhiều kỷ niệm vui. Đi chơi ở Ninh Bình, tối đến thì qua phòng nhau chơi đùa, đặc biệt nhất là cái màn chói thái văng ra ngoài cửa. Nhớ nhất cái tối đấy. Bây giờ thì không còn gặp nhau nữa, nhưng mà đó là kỷ niệm đáng giá nhất với tớ. Nhớ nhất V2 là mùa giải đá bóng năm lớp 12, khi mà cả lớp mình cùng nhau đóng góp từ bạn nữ đến bạn nam, và các bạn nữ thì không ngại nắng để đến cổ vũ đội bóng nam lớp mình, và cũng đạt được thành công nhất định, và đấy là kỷ niệm khó quên nhất trong khoảng 3 năm học cấp 3. Còn cái cảm nhận về lớp thì mỗi bạn thì có những cái kỷ niệm riêng, nhớ về những cái hoạt động của lớp cũng vậy. Bạn nào rất là có trách nhiệm, Việt, Vũ, Nhi, Thùy Linh, và những bạn như là Hà này, rồi là Kiên này, Bảo Linh nữa, thì thể dục thể thao, cái trận cầu mà lên cổ vũ cho các bạn, như cứ cô đến là lại là lớp lại thua, nên là nhiều lúc cũng không dám đến, cứ bảo thôi đến trận chung kết rồi mới đến. Nhưng mà có lần thì đến trận chung kết rồi đến thì cũng vẫn là phải động viên an ủi các bạn, vì là vẫn nhường cơ hội cho các bạn khác, nhưng mà không sao cả, thế đã là rất là tuyệt vời rồi. 1, 2, 3. Ok. Kỷ niệm đáng nhớ nhất kỷ niệm đáng nhớ nhất với mình thì có lẽ là cái buổi chiều tối hôm trước khi chụp ảnh kỷ yếu, sáng hôm sau để chuẩn bị sáng hôm sau chụp ảnh kỷ yếu ấy, mình thấy cái buổi hôm đấy rất là vui. Bọn mình nhóm học văn của mình đã trốn học để chuẩn bị cho ngày hôm đấy, và nói dối cô là cô đến nói thật chứ nhỉ? Bọn mình đã trốn học văn buổi học hôm đấy. Thực sự là hôm đấy rất là vui. Mọi người ai cũng có công việc chuẩn bị cho ngày hôm sau lớp học có thể đẹp nhất để quay kỷ yếu, và các bạn đều rất là, gọi là gì nhỉ? Đồng lòng các bạn đều rất là đồng lòng và đoàn kết để phụ giúp nhau những công việc, từ trang trí bảng đến trang trí lớp học, ai cũng có công việc của mình. Và hôm đấy hình như bọn mình ở đến tận 6 giờ tối thì phải, và đi dọc xuống 7 giờ hay sao ấy, đi dọc xuống dân trường với nhau
rất là tối. Thì hôm đấy thực sự rất là vui, và mình thấy được rằng cái sự gắn kết của bọn mình ở trong những công việc chung, và hôm đấy là kỷ niệm đáng nhớ nhất của mình, chắc có đấy vậy. Hơi dài. Yeah, again. 3, 2, 1, bắt đầu. Còn một kỷ niệm nữa tôi nghĩ là tôi sẽ không quên, đó là trong giờ kiểm tra bạn tớ không làm kiểm tra hóa của cô Nga, tôi không làm được một câu nào nên là nhờ có bạn Tuấn Minh giúp đỡ rất nhiệt tình, nhưng mà cũng không giúp được tớ câu nào, là bạn đã nhờ bạn Bảo Linh rất là, bạn ấy làm hết tất cả các câu, bạn ấy viết ra tờ giấy, bạn truyền cho tớ từ bàn cuối lên trên bàn đầu. Vậy tớ rất là xúc động luôn, tay tớ run, tớ có hết đáp án mà tớ không dám ghi vào, nên là tớ muốn nhân cơ hội cảm ơn bạn Bảo Linh rất nhiều. Còn những cái kỷ niệm có lẽ là nhớ nhiều về những cái kỷ niệm vui thôi. Còn những cái mà các bạn cứ bảo là những cái lỗi lầm của học sinh thì hầu như là ai cũng trải qua, và thầy cô giáo chẳng bao giờ nhớ về những cái lỗi lầm đấy. Kể cả sau này 5 năm, 10 năm, 20 năm mà các bạn gặp lại, cứ ở ngày xưa em thế nọ, em mắc lỗi lỗi kia, nhưng mà các thầy cô giáo chắc là phải nghĩ lắc óc không ra, vì là các thầy cô giáo chẳng bao giờ nhớ về những cái lỗi lầm của học sinh cả. Thế còn sau 3 năm thì có lẽ là cũng là một cái khóa mà cô cảm thấy rất là hài lòng. Dù vẫn biết là cái công tác chủ nhiệm luôn luôn là phải học hỏi chính học sinh của mình. Cứ mỗi một khóa là các bạn lại tự giúp cô là phải có, nghĩa là cũng giúp cô có thêm nhiều những cái kinh nghiệm ấy. Đấy. Thì cô cũng tự nhận thấy là như thế, chẳng bao giờ là đủ cả. Thực sự thì cảm ơn các bạn rất là nhiều. Gửi thì chắc là tớ sẽ gửi đến tất cả mọi người một lời cảm ơn chân thành nhất, vì dù là tích cực hay là tiêu cực thì tất cả mọi người đã tạo nên cho mình những cái kỷ niệm và những cái bài học thực sự là đáng quý và đáng trân trọng. Những cái điều đấy thì thực sự là không thể có được khi mà sau này khi mình lớn lên. Nếu nói về cảm ơn ai nhất trong lớp thì tôi muốn nói lời cảm ơn đến tất cả toàn thể thành viên lớp 12A2. Cảm ơn cô và các bạn đã cho đỡ một khoảng thời gian rất là vui, gắn bó thân thiết với nhau trong suốt quãng đời thanh xuân năm cấp 3. Thực sự là cảm ơn các bạn rất là nhiều, từng cá nhân, mỗi người, vì đã là một phần trong thanh xuân của tớ. Cảm ơn mọi người. Chúc tất cả các bạn đạt được thành công trên con đường mình đã chọn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.
tới các bạn thân yêu của tớ, đó là bạn Yến Nhi, bạn Hà Phương, bạn Hải Linh, bạn Huyền Trang, bạn Bát Hảo. Các bạn đã cho tớ rất nhiều những kỷ niệm tươi đẹp, cùng những lần đi chơi rất là vui vẻ. Bên cạnh đó thì cũng cảm ơn các bạn, những người bạn thân yêu ở tổ 3 của tớ. Các bạn đã giúp tớ rất nhiều cho những bài kiểm tra, mặc dù tớ không học bài nhưng tớ vẫn được 9,75 rất nhiều môn. Và cũng cảm ơn bạn Dung đã chia sẻ rất nhiều cùng tớ trong những khoảng thời gian cấp 3 về những cái sở thích giống nhau. Nếu mà muốn gửi lời cảm ơn đến một ai đấy thì chắc là cảm ơn giáo viên chủ nhiệm cô Huệ Khiêu, bởi vì là đã dẫn dắt mình trong môn văn trong 3 năm và đạt được thành công trong thi đại học. Cái thứ hai là cảm ơn bí thư và lớp trưởng đấy, đã dẫn dắt lớp. Và sau đấy thì là cảm ơn các bạn tổ 5 đấy, đã cùng mình ngồi suốt 3 năm học. Và đã nhiều lần đấy, bạn ví dụ như bạn Kỳ Chim Mai và bạn Nhi đã nhiều lần dạy mình học bài. Thứ nhất, đầu tiên thì cảm ơn Tuấn Minh, bạn cùng bàn 3 năm cấp 3 của tớ, vì đã luôn giúp đỡ tớ trong tất cả các hoàn cảnh, kể cả bài kiểm tra hoặc là sức khỏe của mình đấy. Tiếp theo là tớ muốn cảm ơn Chi Mai, thật sự là ngồi sau tớ, nói chung là ngồi xung quanh tớ suốt từ năm cấp 2 giờ 7 năm rồi, nhưng mà luôn giúp đỡ tớ trong học tập rất là nhiều và chia sẻ cùng tớ rất nhiều trong cuộc sống. Tiếp theo là tớ muốn cảm ơn nhóm bạn chơi thân cùng với tớ, đó là My Trang, Hà Phương, Hải Linh, Mã Thảo, Huyền Trang. Hết thế nhỉ? Các bạn đã cùng nhau trải qua quãng thời gian cấp 3 cùng với tớ rất là vui, và cùng với các bạn khác nữa trong lớp, tớ muốn gửi lời cảm ơn tới cả những bạn cuối năm đã cùng tớ cố gắng hoàn thành bộ ảnh để tớ có thể lưu lại những kỷ niệm đẹp nhất của thời cấp 3. Cảm ơn các bạn. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Mặc dù các bạn làm mình phiền lòng rất nhiều vì những lần nộp trễ hạn hay là những lần không thể tham gia được các hoạt động, nhưng mình vẫn rất muốn gửi lời cảm ơn chân thành từ tận đáy lòng tới các bạn vì đã cho mình một quãng thời gian cấp 3 rất là tươi đẹp. Những đêm gió mùa, những đêm bước về, những đêm gối chăn, những đêm ai ân, những đêm thất tình, những đêm giật mình, những đêm khóc, những đêm thất vọng, những đêm sáng đèn, những đêm quan quen, những đêm thấy yên, những đêm bất ngờ, những đêm mắt mờ, những đêm chán. Then I'm going to move you to the end of the journey. When you said that because you have such a attachment with your character, it's always sad for you to leave them. Do you know when the breakup happened? Yeah. And it's from both sides? It's not a breakup. It's a let go. It's very different. Lớp 12A2 đối với tớ thì là một tập thể đoàn kết, sôi động, thân thiện. Tớ rất vui vì đã làm một phần của tập thể lớp 12A2. Cảm ơn.
You know, at one time, you are going to leave your parents and mother's home. You're not going to stop to love them, and they're not going to stop to love you. But there is a moment you have to. You have to fly with your own wings. In friendship, you spend, the most 1 week, 2 weeks with your best friend, and there is a moment where you have to let go. You have to go back to each other, to your life, and then you hope that you'll meet again and you'll have a lot of things to tell you. Và cuối cùng thì xin cảm ơn tất cả các bạn. Mặc dù các bạn làm mình phiền lòng rất nhiều vì những lần nộp trễ hạn hay là những lần không thể tham gia được các hoạt động, nhưng mình vẫn rất muốn gửi lời cảm ơn chân thành từ tận đáy lòng từ các bạn vì đã cho mình một quãng thời gian cấp 3 rất là tươi đẹp. And I think sometimes it's always true in love, and that the real way of loving someone is when you know that you have to let go is to let go. You realize that the happiness of the other is not anymore with you. You have to let go, and it's okay. Nhưng khi mà chủ nhiệm xong khóa A2 của lớp mình thì cô cảm thấy rất là vui bởi vì là cái sự gặp lại các bạn cảm thấy rất là tự nhiên. Cô trò rất là gần gũi, tự nhiên đấy. Không nghĩa là không có cái gì mà phải còn phải giữ khoảng cách nữa, mà rất là gần gũi và có một cái sự chia sẻ. Rất là cảm ơn A2 đã cho cô những cái cảm xúc ấy. Cắt cái đoạn cười của mình.